Đây là chén muối ớt siêu cay của mình. Đừng nuốt trọng nha chị, hai cắn đàng hoàng coi. Ok. Nè. Ngon không? Nướng chấm muối ớt ở ngoài đồng phải nói là trung cha cực kỳ ngon luôn các bạn ơi. Và nếu như các bạn nào thích cái video này, hãy để lại cho tôi một like và đăng ký kênh để ủng hộ tôi nhé. Hello, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã đến với kênh YouTube của mình nha. Mình là Triệu Di Tú TV. Ok các bạn ơi, hôm nay mình sẽ làm Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh YouTube của mình nha. Mình là Triệu Di Tú TV nè. Và hôm nay con Tú nó bị mít ướt rồi mấy bạn ơi. Mình chào giùm nó luôn. Bà mẹ nó coi nè, nó khóc nè, sáng giờ nó sao? Coi đây. Tú mít ướt. Sáng giờ nó khóc như bò vậy đó. Tôi chưa nói nha. Nó khóc mà nó nuốt luôn cái cục tức mũi của nó nè. Ok các bạn ơi. Bây giờ hôm nay là làm cái clip của con Tú mà con Tú nó đi bị mít ướt rồi. Hai anh em tôi làm luôn bạn ơi. Bà mẹ nó làm. sáng nó mua bạch tuộc hả? Mực Bạch tuộc bà nội ơi. Dưa leo nè. đây là mực ống nha mà mấy bạn. Nữa ăn nữa. Cái này clip của con Tú không phải của em đâu mà ăn nha. Nó coi cái mặt nó nè, coi cái mỏ nó đi, cái sưng chù chù luôn nè. Nó bị gãy bỏ bạn ơi. Không báo là Triệu Tú thất tình rồi nha. Ai muốn có ý đồ ý gì Triệu Tú thì liên hệ nha. 0939 gì bên mẹ này. Huyện Châu Phú, tỉnh Châu Quế, tỉnh An Giang. Lại nhà đi, nó mở cửa phòng nó chờ sẵn luôn. Ok các bạn ơi, bây giờ mình sẽ đi mua nước đá cho con Tú nha mấy bạn. Bữa nay nó bị yếu sinh lý à. Yếu sinh lý. Nó đi không nổi. Bà mẹ nó. Rồi tối nó làm cái gì mà sáng nay nó yếu sinh lý không biết. Bà Năm ơi, bán đâu củ tỏi. Củ tỏi đây. Hôm trước á, mấy bạn nói bà Năm dễ thương quá, bữa nay bà Năm lại lên sóng này mấy bạn. Mấy bạn thấy mà bà Năm dễ thương, mấy bạn nhớ like nha mấy bạn. Like. Đây bữa nay mình đi mua củ tỏi nè. Bà Năm có bán tỏi nha mấy bạn. Tỏi này có ăn vô có tăng cường sinh lý mà Năm. Cái đầu mà chứ tăng cường sinh lý. Thằng này khùng hả? Bà Năm không có dễ thương bằng mình đâu nha. Công nhận bà Năm dễ thương thiệt luôn mấy bạn ơi. Mà bà Năm dễ thương theo cách của bà Năm thôi nha. Còn mình á thì dễ thương theo cách lộ. Bà mẹ nó con mắm này bữa nay á nó đi hết nổi rồi nè mấy bạn coi nè. Lết gì đó, bữa nay làm clip cho nó nghe chứ không phải cho tôi. Mà coi nó mặt nó như một đống vậy nè, như đống phân vậy đó. Coi đây. Bầu trời hôm nay đẹp quá mấy bạn ơi. Và tâm trạng của mình cực kỳ tốt luôn. Chỉ có coi tâm trạng của con mắm này là nó không được dơ tốt à. em mới khóc. Nó mới khóc đó mấy bạn. Ok các bạn ơi, bây giờ ông Duy sẽ qua lấy cho mình cái hộp quẹt. Bà mẹ đi lấy trời. Nói vậy xíu ai mà nghe. Mới khóc mà. Em quay cái lúc mà anh gom củi mà. Anh lấy nước qua cho em uống với. Anh đi khát nước quá. Ok bạn ơi, bây giờ anh Toàn sẽ đốt lửa cho mình chiên mấy cái con mực ống này. Nhỏ hay chơi cho em nè, đốt cái nhiễu giò tổng. Ui da, đau chết mẹ. Cái lò 2.0 nè. Đây là cái lò thiết kế mới đặt của người ta xong. Nói chuyện hết nổi. Hôm nay có được 2 cây hàng quá tốt mấy bạn ơi. Nói thật công an lại nó hốt quá. Thì hàng để sử dụng. Bà mẹ. Trong lúc em cứ hại Ok bạn ơi, bây giờ sẽ để dầu ăn vô. Ok bạn ơi, bây giờ sẽ để dầu ăn vô. Ok bạn ơi, bây giờ sẽ để dầu ăn vô để mà chiên mực. Nóng phỏng tới cộng lông. Ok bạn ơi, bây giờ sẽ để con mực vô. Thứ tư rồi đó nha. Cứ đổ vô chiên thôi cái gì đâu. 6 con mực nè, 40.000 rồi. Chiên á là đổ đầy dầu chiên hay nó mà để nguyên vì con. lý do mấy bạn bà chủ bán mực á, bữa nay mới đi đám giỗ ông ngoại mẹ bà ngoại vợ gì quên rồi, cha vợ rồi con của bà bán mực á, không còn mực nhiều nữa, còn có 6 con à. Xạo đấy trời. Tôi mua có 6 con à. Quay đây nè, bà mẹ tao phải mới nó ngu được. Nói gì kì mấy đứa nó nói. Trời,
Có gì đâu, 6 con thì 6 con, mua 6 con nó 6 con. Chứ tôi chưa được bật kiếm tiền mà tiền đâu tôi đầu tư nhiều. Có 6 con mực à, đứa là 2 con, 3 đứa là 6 con. Bà Thu ăn nước mắm không à, báo ăn mực đâu. Bà Thu phải làm nước mắm thúi với ai mẹ? Với ai vậy? Hả một chó là ăn không biết. Tại vì ăn miễn cưỡng. Mẹ nói lớn bà chửi, bà nghe bà chửi chết. Về nhà bà bắn tivi lên bà coi không à, bà đâu thèm nghe đâu. Bà coi 3 đứa luôn. Cạo đầu hết luôn. Nghe nước mới được chứ không có nước, cái gì có nước tao mới phái. Đường nè, muối nè, ngọt nè. Này bột ngọt cái đầu quanh á. Muối. Anh có con chim để sức luôn hả? Mở cái kem ăn muối coi. Thèm muối lắm hả? Bớt nhạt. Đây. Ngửi thôi cũng thèm thiệt luôn. Ok bạn ơi, trong thời gian chờ đợi thì mình sẽ đâm muối ớt để mà chấm với mực chiên. Chiên chấm muối ớt, siêu cay ăn sẽ... Nước hột muối mắc cổ như vậy trời. Rồi nói. Ok bây giờ mình sẽ đâm muối ớt các bạn ơi. Đây là đường, bây giờ mình sẽ để đường vô muối. Sau đó mình sẽ để ớt vô. Rồi sau đó mình sẽ đâm. Đó, bao nhiêu ớt thêm nữa. Rồi bây giờ mình sẽ đâm muối ớt các bạn ơi. Anh Di đâm đi. Bà bắn nó thiệt chứ. Nướng cái đầu anh làm gì có cá mà nướng. Bây giờ đâm muối ớt đi. Ok đâm thì đâm. Muối này ngon quá anh em. Anh làm gì vậy? Đi bắt cá. Anh bị bệnh hả? Cá đâu ra bắt. Cá ngoài hồ á. Cá anh ta nuôi nó cho người ta cạo đầu anh luôn. Đi thiệt anh Tạo. Bây giờ anh Toàn với anh Duy sẽ đi bắt cá nhưng mà không có biết có cá hay là không. Mình chắc chắn là sẽ không có cá luôn á. Nghĩ sao nước như vậy nè mà đi bắt cá. Ông Toàn không bệnh á. Giờ còn gãi nữa. Bà mẹ nghĩ sao nè. Cái hồ bị lớn mà cá đâu ra, cá nào nằm trong cát. Ông Toàn bà mẹ bệnh thì chứ. Rồi đi vô luôn. Không có cái gì lạ đời. Ok bạn ơi, ông Toàn á, ông cái là rảnh háng luôn. Tự nhiên ông đi ra ngoài xong rồi ông đi về. Ông đi nhiều á, cho cái háng ông bự ra dạo này háng ông nhỏ quá. Rồi đi uống cơm cách 1 giờ nữa. Để anh thấy gì? Háng không nè, anh ra coi, đây nè. Nà bá lửa nè. Bà mẹ lần đầu tiên trong đời thấy tôi cấp cứu trong muối ớt à. Tôi cũng vậy đó, bữa giờ nó không đâm con mẹ gì hết trơn á. Tú lớn rồi, Tú trưởng thành rồi nghe mọi người. Mới có cái trưởng thành luôn. Tôi sắp sinh nở rồi. Mấy bạn ơi, xong chén muối ớt này nè, các bạn thấy tôi giỏi không? Trời, đâm chén muối ớt này phải nói là rất là kích thích vị giác luôn. Giỏi bà nội tao chứ giỏi. Mấy tháng trời đủ ra hết hồn mà. Ông Toàn mỗi lần ông đụ, ông liệu cái là ông đụ. Đây là chén muối ớt siêu cay của mình. Đó. Phải nói là cực kỳ. Ủa chi vậy? Bỏ gì vậy? Mẹ có cái lá trong đây nữa. Mẹ nó Ngon quá. Wow. Ủa hoài vậy ba. cái dân kìa. Coi tướng ông Toàn kìa. Ông làm gì vậy? Tu gắt. Tôi chờ cho nó văng đừng tôi đụ nè. Bà mẹ. Đủ. Đó, ông Toàn không cứ vậy hoài đó. Thì hành lý anh. Ủa ơi, nó văng các bạn ơi, sau thời gian xong rồi nó chín rồi. Thời gian xong rồi, thời gian gì?เอาcon mực cho nó chín. Hết buồn rồi. Làm gì gãi đầu vô. Bưng cho vậy. Đây là rau xà lách các bạn ơi, còn đây. Ai vậy nó không biết rau mà giới thiệu nữa. Mắc cười quá à, clip của em phải nói chứ. Rồi nói đi. Đây là bây giờ mình sẽ đắp mực ra. Đó. Biết rồi Tú nó bị lây hay gì mọi người ơi. Làm 6 con nè. Tại vì tôi không có tiền á mọi người nên các bạn thông cảm với tôi nha. Tôi đâu có lãnh tiền từ YouTube đâu. Ok bạn ơi, bây giờ trước khi ăn á, mình đói quá mình ăn đi. Tôi cũng đói nữa nè. Tôi cũng đói nữa, bây giờ tôi sẽ ăn mực. Trời trời. Nó teo lại Đây, còn thưởng nhỏ thức nha. xíu à. Đây đầu bếp thưởng thức cái này. Bây giờ tôi ăn trái dưa leo đi. Này À. bỏ qua. Mời các bạn nha. Mời các bạn nha. Ngon ngon. Thiệt. Leo. Tôi sẽ ăn con mực cho các bạn xem. Buồn thì cũng đã qua rồi, bây giờ mình ăn thì mình tập trung mình ăn thôi. Đừng nóng quéo lưỡi nha. Trời ơi, chấm nè. Thôi nó ăn Ơi. không ăn được mấy bạn ơi.
6 con mực mua nhiêu rau này trời. 6 con mực mua nhiêu rau nè. Ăn rau chịu mực. Đây. Chua trà. Ừ. Đừng nuốt trọng nha chị hai, cắn đàng hoàng coi. Ok. Ngon không? Con mực á các bạn ơi, ở bên trong nó có màu rất là trắng luôn, chấm với muối ớt, ăn với cải nữa. Rồi clip ăn dưa leo chấm ớt nè, clip ăn cải chấm ớt. 2, 3 vô bạn nha. Ngon Việt, thơm, ngon. Mình rất là thích ăn cải luôn. Không sâu mà. Rồi, mình cái môi nữa nè. Sưng mà rảnh lên luôn á trời. Dảnh lên cũng khoe nữa ông nội vô. Cái mũ nội nè. Nè, quẳng lại. Quắn nè. Vô. Nhớ tới ông Toàn đầu quắn. Hết trơn rồi, còn có 2 con rồi. Không đâu được ăn. Ăn đi, trời mưa đó bay ơi. Trời đánh với mẹ. Anh bà mẹ mày. Đừng có nhắc tên ổng. Ôi trời nó cay á. 1, 2, 2, 3 vô. Tình nghĩa anh em chắc có bền lâu. Ôi, tôi lỡ nuốt vô rồi, bây giờ lôi ra chấm rồi. Bây hắn giải chữ. Nãy chấm không Cái gì có ở chấm. dơ như chó phải. Rồi ok. Ok, cảm ơn các bạn đã xem hết Hai. cái video. Nó cay Rồi. bà cố luôn không. Chưa vậy trơn chưa kết thúc ngày mấy ba, đừng có văng ra sớm quá. Tới ăn xong rồi chuẩn bị tới nói ok mấy ba văng ra. Mà văng ra hết luôn, còn ai xem chưa. Ok. Ok bạn ơi, cảm ơn các bạn đã xem hết cái video này. Nếu thấy hay hãy để lại cho mình một like và đăng ký kênh Triệu Di Tú TV để mà ủng hộ Nhớ mình nán nha. nán lại like, share và đăng ký kênh cho người ta trời. Bà mẹ. Xin chào bạn. Bye bye. Cay. Quên nhấn cái chuông ở trên tôi ra video mới nhé.